Ê, gì đó bé bê, biết tao là ai không? Em yêu à, anh đã bảo với em rồi, đừng có hút mật của cái cây đu đủ đó mà, đổi giọng luôn rồi kìa. Trả lời đi, biết tao là ai không? Thì em là con bướm xinh đẹp nhất của cuộc đời anh. Sai rồi, biết tao là ai không? Là ai? Ai mà khi ấy anh nhớ liếc áo mắt thật dài. Ồ. Green, black and blue, make a color in the sky. Đổi nhạc được không mày?